Phùng Thiệu Phong hối hận vì đã ly hôn, và những lời anh nói đều là lời xin lỗi. Liệu Triệu Lệ Dĩnh có tái hôn với anh không? Trong một cuộc phỏng vấn với Aya, Phùng Thiệu Phong tiết lộ anh không hiểu Triệu Lệ Dĩnh kết hôn với anh vì tình yêu hay chỉ vì mục đích hôn nhân. Mối quan hệ của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu trong quá trình quay phim Tề Thiên, Đại Thánh 3, với rất nhiều hình ảnh họ đi ăn tối và nghỉ dưỡng cùng nhau trên truyền hình. Khi họ tái hợp trong Minh Lan chuyện tình giữa Minh Lan và Cố Nhị Dã đã thu hút khán giả cả trong lẫn ngoài màn ảnh. Tận dụng sự nổi tiếng này, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã công khai mối quan hệ và ngay sau đó, họ tuyên bố kết hôn. Tin tức này khiến nhiều cư dân mạng sửng sốt, họ tròn mắt kinh ngạc. Tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại chọn Phùng Thiệu Phong? Phùng Thiệu Phong không chỉ nói suông, anh ấy chinh phục trái tim phụ nữ bằng hành động và cử chỉ nhỏ. Trong một chương trình, Phùng Thiệu Phong đã giao tiếp bằng mắt với một người phụ nữ, giữ khoảng cách và nhìn cô ấy với ánh mắt trìu mến. Người phụ nữ đó lập tức đỏ mặt, ai mà không xúc động cơ chứ, chẳng trách Triệu Lệ Dĩnh lại bị Phùng Thiệu Phong mê hoặc, nhanh chóng kết hôn với anh, trở thành Phùng phu nhân. Triệu Lệ Dĩnh từng chia sẻ trong một chương trình rằng cô là người rất mạnh mẽ, đôi khi mạnh mẽ đến mức không phân biệt được bạn trai và nhân viên. Liệu điều này có liên quan đến lý do ly hôn sau này của họ? Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh tuyên bố ly hôn không lâu sau khi kết hôn. Lý do chính thức được đưa ra là vì họ đã xa nhau quá lâu, một tuyên bố đã bị nhiều cư dân mạng đặt câu hỏi. Trong một chương trình Phùng Thiệu Phong xuất hiện cùng mẹ, rõ ràng mẹ anh cũng là một người rất cứng rắn, hai người có ý chí mạnh mẽ sống chung với nhau như mẹ chồng nàng dâu chắc chắn sẽ dẫn đến vô số xung đột. Hơn nữa, Phùng Thiệu Phong rất nghe lời mẹ, không dám cãi lời bà, điều này càng khiến hôn nhân của họ nhanh chóng tan vỡ. Phùng Thiệu Phong nhanh chóng hối hận vì đã ly hôn với Triệu Lệ Dĩnh nên anh mang theo con trai đi tìm cô. Với tính cách quyết đoán của Triệu Lệ Dĩnh, cô sẽ không rơi vào cái bẫy tương tự lần thứ hai. Thấy không còn hy vọng hàn gắn, Phùng Thiệu Phong thổ lộ mong muốn tái hôn với Ninh Tĩnh, hy vọng cô có thể giúp anh. Nghe vậy, Ninh Tĩnh lập tức cự tuyệt, nói rằng anh sẽ khó mà chinh phục được cô lần nữa. Phùng Thiệu Phong từng chia sẻ trong một chương trình về tâm trạng của mình sau khi ly hôn và tham gia một dự án mới. Tôi cảm thấy mình không thể tìm lại nhịp điệu. Tôi rất chán nản, tôi cảm thấy chán nản vì nhân vật này, và bản thân tôi cũng vậy. Tôi muốn rời khỏi phim trường. Cuối cùng, mẹ tôi nói với tôi, Thiếu Phong, nếu con không diễn mà bỏ đi, cuộc đời con coi như chấm dứt. Thật dễ dàng để hình dung tác động to lớn của việc hôn nhân tan vỡ lên trạng thái tinh thần của anh. Thấy Triệu Lệ Dĩnh kiên định với lập trường hòa giải, Phùng Thiệu Phong đã tiết lộ lý do thực sự dẫn đến ly hôn. Lời lẽ đầy hối lỗi của anh dành cho Triệu Lệ Dĩnh khiến nhiều cư dân mạng tự hỏi liệu họ có thể hàn gắn hay không. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh gặp nhau khi quay phim Minh Lan chuyện và sau khi kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh nhận ra phản ứng hóa học trên màn ảnh của họ quá hoàn hảo, khiến cô không còn nhìn nhận thực tế một cách rõ ràng. Cái cớ xa nhau quá lâu chỉ là một cái cớ. Có thông tin cho biết mẹ của Phùng Thiệu Phong hiện đã đồng ý cho Triệu Lệ Dĩnh và con ở cùng bà vài ngày. Liệu mẹ của Phùng Thiệu Phong có hối hận vì đã ly hôn? Tuy nhiên, với tính cách của Triệu Lệ Dĩnh, khả năng bà quay lại với người yêu cũ là rất thấp. Kể từ khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã có sự thay đổi đáng kể. Ánh mắt cô giờ đây toát lên vẻ điềm tĩnh, khác hẳn hình ảnh năng động trước đây. Những gì Triệu Lệ Dĩnh đã trải qua trong hôn nhân dẫn đến sự thay đổi đáng kể. Ánh mắt cô giờ đây toát lên vẻ điềm tĩnh, khác hẳn hình ảnh năng động trước đây. Những gì Triệu Lệ Dĩnh đã trải qua trong hôn nhân dẫn đến sự thay đổi này có lẽ chỉ có cô mới hiểu. Bạn nghĩ gì về khả năng hòa giải của họ? Trên mạng lan truyền tin đồn Phùng Thiệu Phong ngỏ lời muốn quay lại với Triệu Lệ Dĩnh. Sau khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ly hôn, mẹ của Phùng Thiệu Phong không chỉ trích Triệu Lệ Dĩnh không muốn sinh con thứ hai cho Phùng Thiệu Phong mà còn chỉ trích cô bỏ bê gia đình. Trước đó, nguồn tin nội bộ cho biết sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong đã tìm cách hàn gắn, hy vọng hàn gắn mối quan hệ. Việc Phùng Thiệu Phong có tham gia buổi xem mắt do cha mẹ sắp xếp hay không lại là một chuyện hoàn toàn khác. Những người có sức ảnh hưởng trực tuyến cũng tiết lộ Phùng Thiệu Phong vẫn muốn nối lại tình xưa với Triệu Lệ Dĩnh sau khi họ ly hôn, ngụ ý rằng anh vẫn chưa thể buông bỏ mối quan hệ này. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh dường như không còn muốn dính dáng gì đến anh nữa. Điều này có thể là do tính cách của họ. Phùng Thiệu Phong từng chia sẻ trong một chương trình rằng Triệu Lệ Dĩnh rất lý trí và bình tĩnh khi đối mặt với vấn đề, trong khi anh lại dễ xúc động và đôi khi bị cuốn vào xung đột, thậm chí đến mức bật khóc. Ngoài ra, blogger có sức ảnh hưởng này còn tiết lộ Phùng Thiệu Phong đã từng hẹn hò rất nhiều lần, tất cả đều rất xứng đôi về mặt địa vị xã hội, nhưng Phùng Thiệu Phong không hề có thiện cảm với bất kỳ ai vì ngoại hình của họ. Nếu tiết lộ này là sự thật, xem ra Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ một vị trí rất cao trong lòng Phùng Thiệu Phong. Trong một cuộc phỏng vấn, Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ rằng tình yêu là buông bỏ, yêu một người là không gò bó, mà để họ làm điều mình thích. Phùng Thiệu Phong đồng ý. Khi kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh không tin Phùng Thiệu Phong sẽ đối xử tốt với mình, và quả nhiên cuộc hôn nhân của họ đã kết thúc bằng ly hôn chỉ sau chưa đầy 3 năm, để lại đứa con thơ dại.
Vậy tại sao Phùng Thiệu Phong lại đồng ý ly hôn? Chính câu nói đơn giản của Triệu Lệ Dĩnh, yêu là buông bỏ, yêu một người là không gò bó, mà để họ làm điều mình thích, đã hoàn toàn thuyết phục Phùng Thiệu Phong từ bỏ ý định tái hôn. Cặp đôi tình nhân cũ cuối cùng đã chọn đường ai nấy đi, khiến nhiều cư dân mạng suy đoán về lý do thực sự dẫn đến cuộc ly hôn. Ngay từ đầu, mối quan hệ của họ đã không được hầu hết mọi người đón nhận, bởi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong xuất thân từ hai hoàn cảnh rất khác nhau, có những trải nghiệm rất khác nhau và có những quỹ đạo cuộc sống rất khác nhau. Phùng Thiệu Phong xuất thân từ một gia đình giàu có, một thế hệ thứ hai giàu có, thực thụ, và việc anh gia nhập ngành giải trí hoàn toàn xuất phát từ sở thích cá nhân, anh chỉ đơn giản muốn trải nghiệm cuộc sống. Xuất thân và địa vị xã hội của Triệu Lệ Dĩnh khiến cô bất an về tiền bạc, vì vậy sự nghiệp chiếm một phần đáng kể trong cuộc sống của cô. Điều này xung đột với các giá trị của Phùng Thiệu Phong, cuối cùng khiến họ xa cách. Người ta nói rằng mẹ chồng của Triệu Lệ Dĩnh không ưa cô lắm, thậm chí có thể nói là không ưa cô về mọi mặt. Những lời phàn nàn của mẹ chồng không chỉ đơn thuần là bất đồng quan điểm, đôi khi bà còn phàn nàn về Triệu Lệ Dĩnh trước mặt con trai và cháu trai. Tuy việc không thể hàn gắn khiến nhiều người hâm mộ thất vọng, nhưng chúng ta nên tôn trọng lựa chọn của các bên liên quan. Thật an ủi khi cả hai đã quay lại cuộc sống bình thường sau khi ly hôn. Phân tích vấn đề quyền nuôi con, nhiều người vẫn hy vọng họ có thể hòa giải. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh để con lại cho Phùng Thiệu Phong, chỉ thỉnh thoảng ghé thăm. Triệu Lệ Dĩnh dường như không bận tâm đến việc gặp Phùng Thiệu Phong, cô được nhìn thấy ra vào biệt thự xa hoa của anh, cho thấy ngay cả sau khi ly hôn, họ cũng không còn thù oán gì. Tuy nhiên, công việc và cuộc sống riêng tư không nên lẫn lộn. Có vẻ như Triệu Lệ Dĩnh không ngại làm việc cùng Phùng Thiệu Phong, nhưng nếu họ tiếp tục mối quan hệ vợ chồng, thật khó nói trước điều gì sẽ xảy ra. Tuy nhiên, mặt khác, nếu Phùng Thiệu Phong thực sự muốn hòa giải, anh ấy chắc chắn sẽ hành động. Mấu chốt nằm ở Triệu Lệ Dĩnh, cho dù Phùng Thiệu Phong có đến cả 100 lần, nếu cô ấy không muốn cũng vô ích. Hôn nhân cần sự nỗ lực, xa nhau lâu ngày có thể gây ra vấn đề, còn ở bên nhau thường xuyên lại dễ nảy sinh mâu thuẫn. Đây là trải nghiệm mà gia đình nào cũng trải qua, bất kỳ ai ở vị trí của người ngoài cuộc đều có thể hiểu được nguyên nhân sâu xa, nhưng khi điều đó xảy ra với họ, họ có thể bị mắc kẹt trong hoàn cảnh đó. Trong thế giới của người lớn, việc thay đổi góc nhìn là rất cần thiết. Nếu cứ mãi loay hoay với một khía cạnh nào đó, bạn sẽ chỉ tự chuốc lấy đau khổ mà thôi. Nhiều người cảm thấy việc Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ly hôn thật đáng tiếc. Phùng Thiệu Phong cũng bày tỏ sự tiếc nuối trong một chương trình và hỏi Ninh Tĩnh nên làm gì. Ninh Tĩnh nói rằng anh cần nhìn thấy sự chân thành từ cô. Một số cư dân mạng đặt câu hỏi liệu Triệu Lệ Dĩnh có quyết định tái hôn hay không. Điều này dường như khó xảy ra, vì 3 lý do: cô ấy ổn với cuộc sống độc thân, những vấn đề chưa được giải quyết từ trước có thể vẫn còn tồn tại sau khi tái hôn, và Phùng Thiệu Phong không có ý định tái hôn mạnh mẽ. Đầu tiên, Triệu Lệ Dĩnh đang sống rất tốt một mình, cô ấy không cần phải tái hôn. Sau khi kết hôn, mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong khá tốt. Tuy nhiên, họ lại thiếu sự giao tiếp, khi gặp phải vấn đề, họ không thể xử lý tốt và chọn cách chia tay. Sau khi chia tay, cả hai dường như đều đang sống tốt và tìm thấy hạnh phúc cho riêng mình. Triệu Lệ Dĩnh vẫn tiếp tục nỗ lực trong ngành giải trí sau khi ly hôn. Cô đã tham gia nhiều phim điện ảnh và truyền hình, bao gồm Huyền thoại Phượng Hoàng và Hạnh phúc vạn nhà. Các vai diễn của cô đa dạng, và những trạng thái cô thể hiện cũng rất phong phú. Triệu Lệ Dĩnh đã tìm thấy linh hồn của từng nhân vật và thể hiện chúng một cách sống động, thu hút đông đảo sự chú ý và càng làm tăng thêm danh tiếng của cô. Nhiều người tin rằng sự nghiệp diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh sẽ còn vươn xa hơn nữa. Triệu Lệ Dĩnh ngoài đời cũng là một người rất chăm chỉ. Sau khi ly hôn với Phùng Thiệu Phong, cô chưa từng vướng vào scandal nào. Nếu có, tất cả đều liên quan đến vai diễn của cô. Cô từng chia sẻ trong một chương trình rằng mình là người có ý chí rất mạnh mẽ, ở nhiều phương diện cô có thể sống tốt một mình. Vậy tại sao phải thỏa hiệp và thích nghi với cuộc sống mới? Làm vậy chỉ tổ tự làm khó mình, và Triệu Lệ Dĩnh biết rõ mình muốn gì. Cô không muốn tái hôn, không phải vì Phùng Thiệu Phong không tốt mà là vì cô cảm thấy độc thân cũng khá thoải mái. Không có quá nhiều ràng buộc, cô có thể sống theo ý mình, tán gẫu với bạn bè, đi mua sắm với hội bạn thân, tự do lựa chọn vai diễn. Ai mà không thích cuộc sống như vậy chứ? Cô đã có thể sống một mình thoải mái như vậy, nên quyết định cứ tiếp tục như vậy. Có người nói, Triệu Lệ Dĩnh không thể hy sinh hạnh phúc của bản thân vì con sao? Nhiều người chỉ ở bên nhau vì con cái, nhưng hạnh phúc của con là của riêng họ. Hy sinh hạnh phúc của bản thân vì con có khiến con hạnh phúc không? Vợ chồng thường xuyên cãi vã, bạo hành tình cảm có tốt cho sự phát triển của con không? Triệu Lệ Dĩnh thích trẻ con, Phùng Thiệu Phong cũng thích trẻ con, họ có thể cùng nhau chơi đùa, không nhất thiết lúc nào cũng phải ở bên nhau. Thứ hai, nếu vẫn còn một số vấn đề chưa được giải quyết giữa hai người, họ vẫn sẽ phải đối mặt với những vấn đề này nếu quay lại với nhau. Sau khi kết hôn, cặp đôi đã có một khoảng thời gian hạnh phúc. Tuy nhiên, do xung đột tính cách và việc xa nhau quá nhiều, họ đã quyết định chia tay.
Việc thiếu thời gian bên nhau đã ảnh hưởng đáng kể đến mối quan hệ của họ. Triệu Lệ Dĩnh thường xuyên đi quay phim xa, và Phùng Thiệu Phong cũng là một diễn viên, cũng thường xuyên đi công tác, họ không thể ở bên nhau liên tục và những cơ hội như trong các dự án như Minh Lan Chuyện cũng không cho phép họ dành nhiều thời gian bên nhau, họ không thể giải quyết những vấn đề đã nêu trong hôn nhân. Cho dù Triệu Lệ Dĩnh có quyết định tái hôn thì vấn đề xa cách quá lâu cũng không thể giải quyết được, nếu những vấn đề này không được giải quyết thì rất nhiều vấn đề khác trong mối quan hệ của họ cũng sẽ không được giải quyết. Nếu những vấn đề này không được giải quyết thì việc tái hôn cũng chẳng có ý nghĩa gì. Hơn nữa, Triệu Lệ Dĩnh tuy nhỏ nhắn đáng yêu nhưng tính cách lại rất mạnh mẽ. Phùng Thiệu Phong lại có tính cách dịu dàng hơn, tính cách của hai người bổ trợ cho nhau rất tốt trong cuộc sống. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong lại khá nhạy cảm với ý kiến của mẹ. Vì mẹ của Phùng Thiệu Phong có tính cách mạnh mẽ nên nếu Triệu Lệ Dĩnh sống chung với mẹ chồng, mọi chuyện có thể sẽ nảy sinh mâu thuẫn. Hai người có ý chí mạnh mẽ khi ở cạnh nhau có thể sẽ xảy ra xung đột. Nếu những vấn đề này không thể giải quyết, Triệu Lệ Dĩnh có thể sẽ không muốn tái hôn. Bởi vì ngay cả sau khi tái hôn, cô vẫn sẽ phải đối mặt với những vấn đề tương tự. Một số cư dân mạng bình luận rằng chỉ cần cô không sống chung với mẹ chồng thì vấn đề sẽ được giải quyết sao? Tuy nhiên, việc không sống chung chỉ tạm thời tránh được vấn đề chứ không giải quyết được vấn đề. Đây chính là lý do Triệu Lệ Dĩnh không muốn tái hôn. Thứ ba, Phùng Thiệu Phong không cho cô nhiều sự tin tưởng nên Triệu Lệ Dĩnh không muốn tái hôn. Có người nói vợ chồng như chim trong rừng, quả thực, đó là lý do họ ở bên nhau một thời gian dài. Trước khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong từng nói anh không hiểu vì sao Triệu Lệ Dĩnh lại kết hôn, có lẽ cô ấy đã đến tuổi kết hôn, hoặc có lẽ cô ấy yêu anh. Nếu một người thậm chí còn không biết vì sao đối phương lại chọn kết hôn với mình thì điều đó cho thấy giữa họ có rất nhiều vấn đề. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh quyết định rời đi mà không mang theo con. Lý do được đưa ra là vì Phùng Thiệu Phong có điều kiện kinh tế tốt hơn. Sau đó, Phùng Thiệu Phong đã hối hận vì quyết định ly hôn. Trong một chương trình truyền hình, anh đã hỏi Ninh Tĩnh làm thế nào để tái hôn với cô. Ninh Tĩnh nói rằng anh rất khó lay chuyển được Triệu Lệ Dĩnh. Điều này ngụ ý rằng một khi Triệu Lệ Dĩnh đã quyết định, rất khó để thay đổi. Vì vậy, rõ ràng Triệu Lệ Dĩnh đã đưa ra quyết định ly hôn rất khó khăn. Phùng Thiệu Phong hỏi Ninh Tĩnh làm thế nào để chinh phục Triệu Lệ Dĩnh. Cô trả lời rằng chìa khóa nằm ở sự chân thành. Cô nói rằng sự chân thành này là để quan sát hành động của Phùng Thiệu Phong. Tuy nhiên, Ninh Tĩnh không nói rõ những hành động đó nên là gì để cho Phùng Thiệu Phong tự tìm hiểu. Có lẽ Phùng Thiệu Phong không giỏi việc này, vì anh không có động thái gì để lay động Triệu Lệ Dĩnh, nên cô đương nhiên sẽ không quay lại. Và thế là mối quan hệ của họ bị đình trệ. Bạn nghĩ họ có tái hôn không? Cứ thoải mái để lại bình luận và chúng ta cùng thảo luận nhé.